Phân tích cơ chế phục hồi qua âm thanh và ngôn ngữ. Khi bạn thiền định hay tu tập, có bao giờ bạn tự hỏi, tại sao tiếng tụng kinh gõ mõ, tiếng chuông chùa xa xôi, hay những giai điệu thiền định lại có khả năng khiến tâm trí buông bỏ phiền não, tìm về chốn thanh tịnh ngỡ xa xôi mà lại rất gần? Dưới góc độ khoa học thần kinh và ngôn ngữ học ứng dụng, phương pháp phục hồi này được vận hành dựa trên 3 cơ chế cốt lõi. Một, cơ chế đồng bộ hóa sóng não, Brainwave Entrain. Dựa trên nguyên lý cộng hưởng vật lý, khi não bộ tiếp nhận các tần số âm thanh đặc trưng như alpha, theta hay delta, các neuron thần kinh có xu hướng dao động đồng bộ với tần số đó. Quá trình này hỗ trợ hệ thần kinh chuyển đổi trạng thái từ mức độ cảnh giác cao, sóng beta, sang trạng thái thư giãn sâu và phục hồi. 2. Sự cấu trúc hóa không gian nhận thức qua ngôn ngữ nhịp điệu. Các hình thức ngôn ngữ có tính nhịp điệu cao, như kinh kệ hoặc tụng niệm, tác động trực tiếp đến các vùng xử lý ngôn ngữ trong vỏ não. Khi những vùng này bị chiếm dụng bởi các cấu trúc âm thanh có trật tự, não bộ sẽ tự động ức chế các luồng ở đối thoại nội tâm, inner monologue. Hệ thống tư duy được dẫn dắt vào một dòng chảy thông tin tinh lọc, thay thế cho sự nhiễu loạn của các suy nghĩ tự phát. 3. Tái lập cảm giác an toàn và kết nối tâm lý. Về mặt tâm lý học hành vi, âm thanh tâm linh đóng vai trò như một môi trường bao bọc. Đối với những cá nhân từng trải qua sang chấn hoặc mất mát, sự im lặng tuyệt đối đôi khi kích hoạt cơ chế tự vệ hoặc cảm giác cô lập nhận thức. Các kích thích âm thanh, khi này, giúp thiết lập sự kết nối với những hệ giá trị bền vững và rộng lớn hơn, từ đó hỗ trợ quá trình điều hòa cảm xúc một cách tự nhiên. Từ các nhà sư Tây Tạng với chiếc chuông xoay đến những bản thánh ca của các tu sĩ dòng Gregoric, con người hiếm khi bắt đầu hành trình tâm linh bằng sự im lặng tuyệt đối. Họ luôn dùng âm thanh như một chiếc thang để leo lên đỉnh núi của sự tĩnh lặng, từng bậc, từng lúc đạt đến sự hài hòa trong tâm trí.